Đây là tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân lớp Nimitz. Nó là loại tàu sân bay có số lượng nhiều nhất, phạm vi triển khai rộng nhất trên toàn cầu hiện nay và cũng là biểu tượng cho sức mạnh răn đe của Hải quân Hoa Kỳ. Chiếc lớp Nimitz đầu tiên bắt đầu được đóng vào năm 1968, trải dài suốt 35 năm, chiếc cuối cùng được khởi đóng vào năm 2003. Trong thời gian này, tổng cộng 10 chiếc lớp Nimitz đã được đóng, là số lượng tàu sân bay nhiều nhất mà quân đội Mỹ đóng sau Thế chiến II. Hiện tại, cả 10 chiếc đều đang trong trạng thái hoạt động. Với vai trò là lực lượng nòng cốt của Hải quân Hoa Kỳ, lớp Nimitz có lượng giãn nước đầy tải khoảng 100.000 tấn, có thể chứa tối đa 130 chiếc F-18 hoặc 85 đến 90 chiếc máy bay các loại khác nhau, nhưng số lượng mang theo thông thường là khoảng 65 chiếc. Cấu hình tiêu chuẩn bao gồm 4 phi đội tiềm kích. Mỗi phi đội có 10 đến 12 máy bay, có thể kết hợp F-35C và Super Hornet. Tuy nhiên, hiện tại chỉ có 3 chiếc thuộc lớp Nimitz đã hoàn thành việc cải tạo để vận hành F-35C, 7 chiếc còn lại vẫn chưa thể vận hành loại này. Ngoài máy bay chiến đấu, các loại máy bay thông thường khác còn bao gồm 6 máy bay tác chiến điện tử Growler, kẻ gầm thét, 4 máy bay chỉ huy và cảnh báo sớm trên không E-2, 8 trực thăng MH-60 Seahawk, Hải ưng, cùng 2 máy bay vận tải C-2 Greyhound, chó săn xám. Về hiệu suất xuất kích, kỷ lục cao nhất của lớp Nimitz là thực hiện 771 phi vụ trong vòng 4 ngày, trung bình mỗi ngày xuất kích 193 phi vụ. Điều này đã tương đương với trình độ không quân của một số quốc gia vừa và nhỏ. Trong 50 năm qua, lớp Nimitz là bá chủ trên biển không thể tranh cãi, dấu chân của nó có thể nói là trải khắp toàn cầu. Hễ nơi nào có biến động nhỏ, lớp Nimitz đều sẽ nhanh chóng có mạch. Vậy, với tư cách là soái hạm của Hải quân Hoa Kỳ và là tác phẩm tiêu biểu của tàu sân bay hạt nhân, lớp Nimitz rốt cuộc là một con tàu sân bay như thế nào? Chào mừng đến Beam & Mer Military, tiêu điểm đánh giá trang bị quân sự các nước. Hôm nay, chúng ta hãy nói về tàu sân bay lớp Nimitz của Hải quân Hoa Kỳ. Năm 1961, sau khi chiếc Enterprise, tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân đầu tiên của Hải quân Hoa Kỳ đi vào hoạt động, do chi phí đóng tàu thực sự quá đắt đỏ, gần gấp đôi so với lớp tàu sân bay tiền nhiệm. Cái giá cao ngất ngưởng này khiến Hải quân Mỹ cũng phải chùn bước. Thêm vào đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ đương nhiệm lúc bấy giờ là McNamara cũng phản đối tàu sân bay hạt nhân. Ông ta cực kỳ coi trọng hiệu quả kinh tế. Ông cho rằng so với mức chi phí toàn bộ vòng đời rất cao của tàu sân bay hạt nhân, thì về mặt hiệu năng, nó không đạt được sự nâng cấp tương xứng khi so sánh với tàu sân bay sử dụng động cơ thông thường có cùng tải trọng. Do đó, sau khi chỉ đóng một chiếc Enterprise, Hải quân Mỹ liền bắt đầu quay lại đóng tàu sân bay thông thường. Không chỉ có vậy, McNamara còn đặt câu hỏi sâu hơn về sự cần thiết của việc Hải quân Mỹ duy trì 15 tàu sân bay và dự định làm chậm lại tốc độ đặt mua tàu sân bay mới. Tuy nhiên, tàu sân bay hạt nhân có hữu dụng hay không, cần bao nhiêu chiếc, không phải là chuyện bàn binh trên giấy. Chỉ có thực chiến mới cho bạn biết tất cả. Tháng 4 năm 1964, tàu Enterprise khởi động chuyến hải hành vòng quanh thế giới với mật danh Sea Orbit, quỹ đạo trên biển. Tàu đã di chuyển 49.100 km trong suốt 65 ngày mà không cần tiếp nhiên liệu. Hành động này đã chứng minh ưu thế tuyệt đối của tàu sân bay hạt nhân, có thể nhanh chóng triển khai đến bất kỳ vùng biển nào trên thế giới mà không cần lo lắng về vấn đề nhiên liệu. Một năm sau, vào ngày 5 tháng 8 năm 1965, để phản ứng lại sự kiện Vịnh Bắc Bộ, quân đội Mỹ đã phát động cuộc tấn công đầu tiên vào miền Bắc Việt Nam. 2 tàu sân bay đã điều động 64 máy bay trên hạm tiến hành ném bom các mục tiêu quân sự tại đây. Trong 3 năm đầu của cuộc xung đột, một nửa số máy bay không kích miền Bắc Việt Nam đều xuất phát từ các tàu sân bay Mỹ. Trên cơ sở bối cảnh này, Bộ Quốc phòng Mỹ đã nhận thức được khả năng tác chiến bền bỉ vô song của tàu sân bay hạt nhân. Ngoài ra, họ còn phát hiện ra rằng chi phí để xây dựng, duy trì và bảo vệ một căn cứ không quân trên mặt đất ở gần khu vực chiến sự cũng tốn kém ngang với việc sử dụng tàu sân bay. Tuy nhiên, căn cứ mặt đất lại không thể điều động và triển khai nhanh chóng như tàu sân bay. Do đó, vào năm 1966, McNamara đã sửa đổi quyết định trước đó, cho phép Hải quân Hoa Kỳ duy trì lực lượng 15 tàu sân bay
và bắt đầu từ năm 1967 cho phép đóng mới 3 tàu sân bay hạt nhân hoàn toàn mới. Một số khía cạnh trong thiết kế của tàu sân bay mới đã chịu ảnh hưởng từ kinh nghiệm thực tế tại chiến trường Việt Nam. Ở một mức độ nhất định, các hoạt động của tàu sân bay tại Việt Nam cho thấy tàu sân bay cần nâng cao năng lực tấn công hơn là khả năng sinh tồn. So với Thế chiến thứ hai, tàu sân bay ngày nay được bao bọc bởi nhiều lớp bảo vệ, xác suất bị tấn công đã giảm đi đáng kể. Dựa trên kinh nghiệm này, Hải quân Mỹ bắt đầu chế tạo siêu tàu sân bay Super Carrier đầu tiên của họ. Thiết kế mới chú trọng hơn vào khả năng tấn công, yêu cầu mang theo nhiều máy bay hơn so với trước đây. Về việc đặt tên, để tưởng nhớ Đô đốc Hải quân 5 sao Chester William Nimitz, Tổng tư lệnh hạm đội Thái Bình Dương trong Thế chiến II, người vừa qua đời năm đó, 1966. Chiếc đầu tiên của lớp tàu mới được đặt tên là Nimitz. Theo truyền thống, các tàu cùng cấp độ sau này đều được gọi là lớp Nimitz. Chiếc đầu tiên được khởi đóng vào năm 1968, hạ thủy năm 1972 và đi vào hoạt động năm 1975. Sau đó, tốc độ hạ thủy duy trì trung bình 4 năm một chiếc. Một điểm đáng chú ý là, trước chiếc thứ tư thuộc lớp Nimitz, Hải quân Mỹ vẫn đóng tàu sân bay theo phương pháp truyền thống, giống như xây nhà từ móng lên ngọn. Phương pháp này chiếm dụng âu tàu, ụ khô trong thời gian dài. Hiện trường thi công rất chật chội. Thợ điện, thợ ống nước và thợ hàn thường xuyên cản trở lẫn nhau. Việc đóng một con tàu tiêu tốn tới 33 triệu giờ công. Nhưng bắt đầu từ chiếc thứ tư, phương pháp xây dựng đã chuyển sang đóng tàu phân đoạn, lắp ghép mô đun. Điều này có nghĩa là các đoạn thân tàu có thể được hàn cùng với các đường ống và thiết bị điện đã được lắp đặt sẵn từ trước, pre-installed, từ đó nâng cao hiệu suất. Cách làm này cho phép công nhân các bộ phận khác nhau có thể làm việc luân phiên mà không gây ảnh hưởng lẫn nhau. Sau khi hoàn thiện các phân đoạn, cần cầu sẽ đưa chúng vào âu tàu để hàn lại. Tốc độ đóng tàu nhờ đó đã tăng lên đáng kể. Từ mức trung bình 5 năm cho 3 chiếc đầu tiên, thời gian rút ngắn xuống còn khoảng 3 năm. Chiếc nhanh nhất là tàu số 6 thuộc lớp Nimitz, tàu USS John C. Stennis, chỉ mất 2 năm rưỡi để hoàn thành. Đây là tàu sân bay hạt nhân có tốc độ đóng nhanh nhất, chỉ sau tàu Enterprise. Đó là phần nguồn gốc hình thành. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng nói về chi tiết thiết kế cụ thể của lớp Nimitz. Sàn đáp của tàu lớp Nimitz dài 330 m, rộng 77,8 m, với diện tích khoảng 18.000 m². Về cơ bản, khu vực này có thể được chia thành 4 phần chính. Khu vực đầu tiên là khu vực máy phóng, được sử dụng cho hoạt động cất cánh của máy bay. Khu vực thứ hai dùng để hạ cánh là phần sàn đáp góc chéo, angled deck, được trang bị hệ thống dây hãm đà. Khu vực thứ ba là nơi dùng để đỗ các máy bay trên hạm. Góc nhỏ cuối cùng chủ yếu được sử dụng cho các hoạt động bảo trì máy bay. Đảo thượng tầng, hay còn gọi là tháp chỉ huy của lớp Nimitz, nằm ở phần giữa lệch về phía sau của sàn đáp. Đảo thượng tầng có tổng cộng 6 tầng. Tầng 1 và tầng 2 thường được phân bổ cho nhân viên quản lý sàn đáp. Họ nắm quyền kiểm soát mọi thứ diễn ra trên sàn. Để thuận tiện cho việc điều phối, tại đây có một bàn điều khiển mô phỏng sàn đáp được thu nhỏ theo tỷ lệ, thường gọi là bàn Ouija, cùng với các mô hình máy bay khác nhau. Tại đây còn có nhiều linh kiện nhỏ dùng để biểu thị trạng thái hiện tại của máy bay. Ví dụ, đặt một chiếc ốc vít lên mô hình nghĩa là máy bay đó đang cần bảo trì, còn đặt một chiếc đai ốc EQ nghĩa là máy bay cần tiếp nhiên liệu. Cách làm này thoạt nhìn có vẻ nguyên thủy nhưng lại cực kỳ tin cậy, ngay cả khi mất điện, toàn bộ hệ thống vẫn có thể hoạt động bình thường. Tầng 3 và tầng 4 là phòng radar và phòng khí tượng. Lên cao hơn nữa, tầng 5 chính là đài chỉ huy của thuyền trưởng, Captain's Bridge. Tại đây, thuyền trưởng sẽ vạch kế hoạch và chỉ huy toàn bộ con tàu. Ở đỉnh của đảo thượng tầng, ngay dưới vòm radar mới là nơi quan trọng nhất của cả con tàu, phòng kiểm soát bay chính,
PriFly. Đây là trung tâm nghiệp vụ của tàu sân bay, chịu trách nhiệm quản lý việc cất hạ cánh của tất cả máy bay trên hạm cũng như kiểm soát không phận. Đây là nhiệm vụ trọng yếu bậc nhất, vì vậy vị trí có tầm nhìn tốt nhất trên toàn bộ con tàu được dành riêng cho họ. Trên tàu sân bay lớp Nimitz có tổng cộng 4 thang nâng máy bay. 3 chiếc nằm ở mạn phải của sàn đáp và 1 chiếc nằm ở vị trí cuối máy phóng thuộc sàn đáp góc, mạn trái. Mỗi thang nâng là một bệ di động khổng lồ có diện tích 370 m², nặng tới 86 tấn, có thể vận chuyển tối đa 59 tấn hàng hóa, tương đương với trọng lượng của 2 chiếc F-18 đầy tải. Trên chiến trường, tốc độ điều phối máy bay là yếu tố sống còn. Tốc độ di chuyển của thang nâng đạt 0,69 m/giây, chỉ mất 15 giây để hoàn thành việc nâng máy bay từ khoang chứa lên sàn đáp, kết nối liền mạch giữa hai khu vực này. Bên dưới sàn đáp là khoang chứa máy bay, hangar, được chia thành 3 khu vực chính. Giữa các khu vực đều có những cánh cửa ngăn cháy khổng lồ. Một khi xảy ra hỏa hoạn, chúng có thể đóng lại nhanh chóng để ngăn chặn ngọn lửa lan rộng. Phía sau khoang chứa máy bay là bộ phận bảo trì, nơi chịu trách nhiệm sửa chữa và hiệu chỉnh các máy bay gặp sự cố. Đặc biệt, để giải quyết các vấn đề về động cơ, còn có một bệ thử động cơ ngoài trời nằm ở đuôi tàu, cho phép các kỹ thuật viên kiểm tra thực tế công suất đầu ra của động cơ phản lực ngay tại đây. Là một tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân, lớp Nimitz có thể hoạt động liên tục trong 25 năm mà không cần bổ sung nhiên liệu. Nó được trang bị 2 lò phản ứng hạt nhân A4W được lắp đặt ở vị trí sâu nhất trong thân tàu. Mỗi lò có công suất 550 MW. Hiểu một cách đơn giản là dùng để đun nước. Nhiệt lượng sinh ra từ quá trình phân hạch hạt nhân sẽ chuyển hóa thành hơi nước áp suất cao. Một phần hơi nước này sẽ được cung cấp cho 4 máy phóng trên sàn đáp. Phần còn lại sẽ đi vào 4 tua bin nằm phía sau lò phản ứng. Chúng sẽ chuyển đổi nhiệt năng thành điện năng để cung cấp cho toàn bộ con tàu. Các tua bin này còn dẫn động 4 chân vịt khổng lồ 5 lá ở dưới đáy tàu, tạo ra công suất đầu ra hơn 260.000 mã lực. Tuy nhiên, mức công suất này vẫn thấp hơn con số 280.000 mã lực của tàu Enterprise, lớp tàu tiền nhiệm. Thêm vào đó, thiết kế thân tàu của lớp Nimitz rộng hơn một chút so với tàu Enterprise, dẫn đến lực cản nước tăng lên. Điều này khiến tốc độ tối đa của lớp Nimitz giảm xuống còn khoảng 30 đến 31 hải lý giờ, trở thành loại tàu sân bay có tốc độ chậm nhất mà Hải quân Mỹ đóng sau Thế chiến II. Tuy nhiên, rất may là nhờ hệ thống máy phóng có công suất mạnh mẽ nên trọng lượng cất cánh tối đa của máy bay không bị ảnh hưởng bởi tốc độ tàu. Nhắc đến máy phóng, lớp Nimitz được trang bị 4 máy phóng hơi nước C-13. Bên dưới sàn đáp máy phóng là 2 bình tích áp dùng để chứa hơi nước. Mỗi bình tích áp nối với các đường ống siêu dài, bên trong đường ống lắp đặt piston chuyển động. Piston này liên kết trực tiếp với con thoi, shuttle, nằm trên sàn đáp. Khi thực hiện phóng, áp suất được giải phóng đột ngột, hơi nước từ bình chứa ùa vào đường ống, tạo ra lực đẩy khổng lồ trong tích tắc để phóng máy bay lên không trung. Để ngăn hơi nước rò rỉ ra ngoài, hệ thống có 2 dải kim loại đàn hồi. Cơ chế hoạt động của chúng gần giống như một chiếc khóa kéo. Sau khi piston đi qua, nó sẽ lập tức bịt kín khe hở của đường ống lại. Bên dưới sàn đáp, mỗi máy phóng đều có đội ngũ vận hành chuyên biệt. Để đảm bảo vạn vô nhất thất, tuyệt đối an toàn, mỗi ngày trước khi thực hiện nhiệm vụ, các máy phóng đều phải thực hiện 2 lần phóng thử không tải, no load test để kiểm tra. Chỉ sau khi xác nhận không có vấn đề gì, việc phóng chiến đấu cơ mới bắt đầu. Các thủy thủ điều khiển máy phóng ngồi trong khoang bong bóng ICCS, trạm điều khiển máy phóng tích hợp, nằm ở mép sàn đáp. Họ sẽ tính toán áp suất hơi nước cần thiết cho lần phóng. Tốc độ gió, loại máy bay và trọng lượng tải trọng mang theo khác nhau sẽ yêu cầu các cài đặt khác nhau. Tuy nhiên, đây không phải là công việc quá phức tạp, chỉ cần dựa theo dữ liệu trên bảng tra cứu và làm vài phép tính cộng trừ là xong. Sau khi chốt thông số, nhân viên bên dưới sàn đáp sẽ bắt đầu điều chỉnh áp suất hơi nước. Đối với tiềm kích F-18, áp suất hơi nước cần thiết là khoảng 36,5 kg trên cm vuông. Sau khi phi công trong buồng lái hoàn tất xác nhận cuối cùng, thường là động tác chào tay, phần còn lại được giao cho máy phóng.
Mỗi máy phóng có thể tăng tốc một chiếc máy bay nặng 35 tấn lên vận tốc 240 km/h chỉ trong vòng 2,5 giây. Cảm giác dính ghế, lực G cực lớn này có lẽ chỉ có thể trải nghiệm trên tàu sân bay mà thôi. Nói xong chuyện cất cánh, giờ chúng ta phải tính đến chuyện hạ cánh. Về hệ thống dây hãm đà, các tàu lớp Nimitz đời đầu được trang bị 4 sợi dây hãm, mỗi sợi cách nhau 15 mét. Khi hạ cánh, phi công thường sẽ nhắm vào sợi dây số 3, bởi vì đó là lựa chọn an toàn và chắc chắn nhất. Sợi thứ 2 và thứ 4 cũng có thể chấp nhận được, nhưng móc vào sợi số 1 là nguy hiểm nhất, vì nó quá gần mép sàn đáp, máy bay rất dễ va vào phần đuôi tàu. Tất nhiên, đôi khi cũng có trường hợp không móc được sợi dây nào. Lúc này phi công buộc phải nhanh chóng tăng tối đa lực đẩy để bay vòng lại, kỹ thuật bolter. Phi công nào cũng có lúc mắc sai lầm và không móc được dây, và khi đã sai sót, họ buộc phải chấp nhận sự chế giễu từ các đồng nghiệp. Bạn có thể sẽ lẩm bẩm vài câu chửi thề khi phải bay vòng lại, và bạn hoàn toàn có thể hình dung ra cảnh đám bạn ở dưới đang nhìn cú hạ cánh đó và cười hô hố vào mặt bạn vì thất bại thảm hại đó, rồi sau đó bạn sẽ bị cả đám trêu chọc suốt cả ngày. Hệ thống dây hãm đà trông có vẻ chỉ là vài sợi cáp thép trên sàn đáp, nhưng thực tế, bên dưới sàn là cả một hệ thống khổng lồ và phức tạp bao gồm dòng dọc, xi lanh, piston, dây cáp và nhiều bộ phận cơ khí khác. Khi máy bay móc vào dây hãm, dây cáp sẽ kéo piston di chuyển, ép dầu thủy lực từ đường ống bên dưới lên xi lanh phía trên. Trong quá trình dầu thủy lực lưu thông, nó sẽ phải đi qua một lỗ nhỏ chỉ rộng 1,2 mét. Khi dầu thủy lực cố gắng len qua cái lỗ này, động năng của máy bay sẽ được hấp thụ, giúp máy bay dừng lại nhẹ nhàng trên sàn đáp. Kích thước của lỗ này không cố định mà có thể điều chỉnh dựa trên trọng lượng của máy bay đang hạ cánh. Lỗ càng nhỏ, lực cản tạo ra càng lớn, lỗ càng to, lực cản càng nhỏ. Nói một cách đơn giản, càng nhiều dây hãm trên sàn thì càng cần nhiều thiết bị hỗ trợ bên dưới, chi phí chế tạo và bảo trì cũng theo đó mà tăng cao. Thêm vào đó, do sợi dây số 1 thường không được khuyến khích sử dụng, nên hai tàu cuối cùng của lớp Nimitz là tàu USS Ronald Reagan và tàu USS George H.W. Bush, cũng như lớp Ford sau này, đều đã cắt giảm một dây hãm, chuyển sang cấu hình 3 dây. Một điều đáng lưu ý là dây hãm đà không phải lúc nào cũng đáng tin cậy 100%. Đôi khi cũng xảy ra tình trạng đứt cáp do mỏi vật liệu, khiến máy bay không thể dừng lại. Lúc này, việc sống sót hay không phụ thuộc hoàn toàn vào khả năng phản xạ của phi công. Nếu phản ứng nhanh, máy bay vẫn có thể cứu được, bay lên lại. Chậm hơn một chút thì vẫn kịp phóng ghế thoát hiểm. Còn nếu chậm hơn nữa thì có thể sẽ mất mạng. Ngoài phi công, dây hãm bị đứt còn gây nguy hiểm cực lớn cho nhân viên trên sàn đáp. Những người phản xạ nhanh thì coi như đang chơi nhảy dây, còn ai phản xạ chậm sẽ bị dây cáp quật ngã trực tiếp. Cảnh tượng đó nhìn thôi cũng đủ thấy đau đớn. Vậy là đã nói sơ qua về thiết kế của lớp Nimitz. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng nói về cuộc sống thường nhật trên tàu sân bay. Lớp Nimitz hiện là loại tàu chiến có biên chế nhân sự đông nhất thế giới. Nếu tính cả liên đội không quân trên hạm, tổng quân số lên tới hơn 5.200 người. Chỉ riêng việc cho ngần ấy con người ăn no đã không phải là một công việc nhẹ nhàng. Trên tàu có hơn 100 đầu bếp, mỗi ngày phải chuẩn bị 4 bữa ăn, tổng cộng phục vụ 18.000 suất ăn. Mức tiêu thụ nguyên liệu lên tới 120.000 quả trứng, 15 tấn khoai tây và 11 tấn thịt. So với các thủy thủ khác, công việc của những người nuôi quân cũng chẳng nhàn hạ hơn là bao. Bạn biết đấy, chúng tôi phải đảm bảo rằng mọi người đều được ăn uống đầy đủ. Tôi nấu ăn cho 5.000 người trên con tàu này. Đó là một thách thức, nhưng đồng thời tôi cũng yêu thích công việc nấu nướng. Chủng loại thực phẩm trên tàu cũng khá phong phú và đa dạng. Dù sao thì cũng toàn là những món mà người Mỹ ưa thích như hamburger, pizza, sandwich, bít tết, kem, gà nướng, vân vân. Tất nhiên, nếu bạn cảm thấy những món này quá nhiều dầu mỡ, tàu sân bay cũng cung cấp các suất ăn dành riêng cho người ăn chay, chủ yếu là thực phẩm xanh. Các sĩ quan thì có chế độ ăn riêng, wardroom. Đội ngũ đầu bếp phục vụ họ chuyên nghiệp hơn, có thể cung cấp dịch vụ phục vụ tại bàn và đáp ứng các nhu cầu cá nhân hóa của sĩ quan. Ngoài chuyện ăn uống, trên tàu sân bay còn có một siêu thị mini. Bạn có thể mua một số đồ ăn vặt tại đây. So với trên đất liền, giá cả hàng hóa ở đây rẻ hơn và đặc biệt là không bị tính thuế bán hàng. Trên tàu sân bay thậm chí còn có cả một quán Starbucks. Đây thường là địa điểm được yêu thích nhất. Các thủy thủ thường xuyên xếp hàng dài để chờ mua cà phê.
Mà đã nói đến chuyện thưởng thức cà phê, nhâm nhi đồ uống thì anh em mình cũng giống mấy anh lính thủy thôi. Lúc nào trên bàn cũng phải có sẵn đồ để lau chùi. Lỡ tay làm đổ một cái hay ăn uống dính miệng mà không có giấy thì rất bất tiện. Tiện đây tôi mách luôn cho anh em một loại trang bị cá nhân cực kỳ thiết yếu, đó là dòng giấy ăn siêu dai này trên Shopee. Chất giấy lì, không bụi, thấm hút cực tốt, dùng để lau miệng hay cứu nguy cho bàn phím lúc lỡ tay đổ nước thì cứ gọi là chuẩn bài. Giá thì đang rẻ như cho, anh em cứ trang bị vài bịch để ngay góc chiến lược máy tính, dùng dần cho sạch sẽ nhé. Link hàng ngon giá rẻ tôi để ngay dưới mô tả, rất mong anh em ủng hộ. Ngoài nguồn thực phẩm phong phú, các hoạt động giải trí trên tàu Love Nimitz cũng có thể nói là vô cùng đa dạng, muôn màu, muôn vẻ. Có thể khẳng định rằng, các loại hình giải trí và hoạt động xây dựng đội ngũ team building trên tàu sân bay Mỹ bắt đầu được phát huy mạnh mẽ từ chính Love Nimitz này. Trong điều kiện không có nhiệm vụ tác chiến, khoang chứa máy bay, hangar và sàn đáp sẽ biến thành hai sân chơi team building khổng lồ. Các thủy thủ có thể tổ chức tiệc nướng BBQ tại đây, mở tiệc tùng, tổ chức cuộc thi xem ai ăn bánh nướng, pie nhanh hơn, hoặc chơi bóng bầu dục, hay rủ bạn bè đấu vài hiệp quyền Anh. Trên sàn đáp, họ có thể chơi bóng rổ, đánh vai gậy golf hoặc dựng màn hình lớn để xem phim ngoài trời. Một điều đáng nhắc đến là sàn đáp tàu sân bay thỉnh thoảng cũng được dùng để tổ chức các sự kiện lớn. Tháng 5 năm 2001, chiếc thứ 7 thuộc lớp Nimitz là tàu USS John C. Stennis đã tổ chức buổi công chiếu toàn cầu bộ phim Trân Châu Cảng, Pearl Harbor. Hơn 2.000 người đã tham dự buổi công chiếu trên tàu. Không còn nghi ngờ gì nữa, đây chính là lễ ra mắt phim đắt đỏ nhất trong lịch sử. Rất hào hứng, tôi không thể chờ đợi được nữa. Đây thực sự là một cảm giác mạnh đối với tôi. Này các cậu, tôi phải đi đây. Gần đây nhất, vào ngày 11 tháng 11 năm 2022, chiếc thứ 5 thuộc lớp Nimitz là tàu USS Abraham Lincoln đã tổ chức một trận đấu bóng rổ đại học ngay trên sàn đáp của mình. Hai đội đối đầu là Đại học Gonzaga và Đại học bang Michigan. Đối với các cầu thủ, trải nghiệm thi đấu trên tàu sân bay chắc chắn là có 1-0-2. Biết đâu đấy, sau một trận đấu như vậy, khát khao nhập ngũ của rất nhiều sinh viên đại học sẽ được khơi dậy. Về cơ sở hạ tầng, lớp Nimitz tương đương với một thành phố nổi thu nhỏ. Những tiện ích cơ bản nhất đều có đủ cả. Phòng gym, tiệm cắt tóc, bệnh viện đều là trang bị tiêu chuẩn. Thậm chí còn có cả một phòng khám nha khoa nhỏ. Ai bị đau răng khôn không chịu nổi có thể đến đây xử lý. Ngoài ra, còn có một thư viện để các thủy thủ học tập. Trên một số tàu lớp Nimitz còn cung cấp các khóa giáo dục giúp thủy thủ ngay cả khi đang lênh đênh trên biển vẫn có thể lấy được tín chỉ đại học hoặc các chứng chỉ liên quan. Về mặt chỗ ở, các thủy thủ thông thường đều phải ngủ giường tầng 4, 4 giường xếp chồng lên nhau. Không gian khá chật chội, điều tiện thậm chí còn không bằng giường nằm cứng trên tàu hỏa. Điều thú vị là trong nội bộ Hải quân Mỹ, họ gọi khu vực ngủ nghỉ này là chuồng trại, berthing areas hoặc pig pen, ám chỉ việc dùng không gian nhỏ nhất để nhồi nhét nhiều người nhất. Điều tốt hơn một chút thì có giường 3 tầng hoặc giường đôi. Nói thật lòng, thực hiện nhiệm vụ kéo dài nửa năm trong điều kiện ăn ở như thế này là một thử thách rất lớn. Ngược lại, điều kiện của sĩ quan tốt hơn rất nhiều. Tùy theo cấp bậc quân hàm mà khu vực được phân bổ sẽ khác nhau. Thuyền trưởng là người sở hữu không gian rộng nhất, thường có 2 phòng ngủ riêng, vệ sinh khép kín, phòng tiếp khách và phòng ăn. Cũng phải thôi, để leo lên được chức thuyền trưởng tàu sân bay thì ít nhất cũng phải mang quân hàm đại tá, nên đãi ngộ tốt hơn một chút cũng không có gì quá đáng. Nói nhiều như vậy, nhưng suy cho cùng, tàu sân bay vẫn là vũ khí tác chiến. Số liệu trên giấy tờ có xuất sắc đến đâu, tiện nghi có phong phú thế nào cũng vô dụng. Chỉ có thực chiến bằng súng thật, đạn thật mới là cách tốt nhất để kiểm nghiệm vũ khí. Nhắc đến thực chiến, lớp Nimitz tuyệt đối là loại tàu sân bay có kinh nghiệm tác chiến phong phú nhất hiện nay, không có đối thủ. Kể từ khi chiếc Nimitz đầu tiên đi vào hoạt động, hầu như trong tất cả các chiến dịch quy mô lớn mà quân đội Mỹ phát động đều có bóng dáng của nó. Chúng ta hãy điểm qua vài ví dụ. Năm 1980, tàu đầu tiên USS Nimitz thực hiện chiến dịch Móng vuốt Đại bàng.
Operation Eagle Claw. 8 chiếc trực thăng CH-53 Sea Stallion, ngựa thầu biển, cất cánh từ tàu Nimitz bay vào Iran để thực hiện nhiệm vụ giải cứu con tin. Mặc dù nhiệm vụ thất bại thảm hại, 8 chiếc đi chỉ có 1 chiếc quay về. Nhưng điều này không liên quan nhiều đến tàu sân bay, mà chủ yếu là do sai lầm trong kế hoạch tồi tệ, rời rạc hoặc thiếu tin cậy của quân đội Mỹ. Năm 1991, trong chiến dịch bão táp sa mạc, chiến tranh vùng vịnh, chiếc thứ tư thuộc lớp Nimitz là tàu USS Theodore Roosevelt đã thực hiện 4.200 phi vụ ném bom, nhiều hơn bất kỳ tàu sân bay nào khác tham chiến. Năm 2002, trong chiến tranh Afghanistan, chiếc thứ ba USS Carl Vinson và chiếc thứ tư USS Theodore Roosevelt đã tham chiến với tần suất xuất kích trung bình khoảng 90 đến 100 phi vụ mỗi ngày. Năm 2003, trong chiến tranh Iraq, chiếc thứ 5 USS Abraham Lincoln và chiếc thứ 8 USS Harry S. Truman tham chiến, tần suất xuất kích trung bình đạt 120 đến 130 phi vụ mỗi ngày. Tất nhiên, đây chỉ là một phần các đợt triển khai có giao tranh thực tế. Nếu tính tất cả các đợt triển khai, thì dấu chân của lớp Nimitz có thể nói là đã in khắp toàn cầu. Nếu mọi người hứng thú với tình hình triển khai của lớp Nimitz, sau này chúng ta có thể làm riêng một video để nói về chủ đề này. Vì dù sao thì lớp Nimitz cũng rất thích đi lượn lờ khắp nơi. Nhìn chung, với tư cách là lớp siêu tàu sân bay Super Carrier đầu tiên của Hải quân Hoa Kỳ, lớp Nimitz chắc chắn đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Có thể nói nó đã thiết lập nên chuẩn mực cho tàu sân bay hạt nhân và mang ý nghĩa cột mốc lịch sử vô cùng quan trọng. Tuy nhiên, thời gian trôi đi, đã 50 năm kể từ khi chiếc Nimitz đầu tiên đi vào hoạt động và nó cũng sắp sửa rút lui khỏi vũ đài lịch sử. Dự kiến chiếc đầu tiên USS Nimitz sẽ nghỉ hưu vào năm 2027, được thay thế bởi chiếc thứ hai thuộc lớp Ford, tàu USS John F. Kennedy. Những chiếc còn lại cũng sẽ lần lượt bị thay thế bởi lớp Ford trong tương lai. Tuy nhiên, tiến độ cụ thể còn phụ thuộc vào tốc độ đóng mới của lớp Ford. Nếu anh em hứng thú với lớp Ford, mời xem lại video giải thích chi tiết về lớp tàu này nhé. Ok, đó là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Nếu cảm thấy hay thì đừng quên like, share, đăng ký ủng hộ tôi nhé. Các bạn còn muốn xem về loại tàu sân bay nào nữa, hãy bình luận cho tôi biết. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.